Xin chào tất cả mọi người nha. Hôm nay mình sẽ hát quý vị nghe một ca khúc, một câu vọng cổ trong bài Hàng Mật Tử nha mọi người. Mình thì hát không có đàn, hát chay luôn. Thấy nhà mình không? Thấy nhà mình nghèo rồi. Sao nè, dách lá luôn. Giờ mình sẽ hát. Mộng cầm ơi, gió vào thu hồn, ta nhớn lạnh nửa mùa chân nhân anh đã phai rồi. Mượn dặn thơ tiếng nhạc để thay lời, bên cô đơn đón chào người trở lại. Hết qua bằng pháo cưới ngập đường xưa, lầu ông hoàng đàn vắng vẻ tiêu xa, đất Quy Nhơn liệm kiếp phế nhân rồi. Tiếng chim kêu nức nở dưới trời sương, như xót xa dùm nỗi đau Hàng Mặc Tử.